Hello Dustin. Câu hỏi thứ nhất, Dustin có được coi là trưởng thành hay chưa? Em có thể đoán được câu trả lời. Và đây là một câu hỏi cho anh Dustin và bạn trai. Một câu hỏi about Sex. sex. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the go. Xin chào mọi người, mình là Dustin đây. Hôm nay chúng ta lại đến với Q&A cùng với lại Dustin on the go. Đây là một tập đặc biệt để mà kỷ niệm một cái chặng đường vừa qua mà chúng ta phải sống giãn cách. Tất cả mọi người đều phải làm quen với việc là ở nhà 100% thời gian. Mọi giao tiếp là qua mạng, qua các thiết bị công nghệ hết. Thì đây là một cái cách để mà Dustin cũng như là team Dustin on the go mong muốn để đánh dấu chúng ta bước qua một cái giai đoạn mới, bình thường mới, trở lại với công việc. Nhưng mà lần này thì khác những tập Q&A trước, Dustin vừa là một người dẫn dắt mà cũng vừa là người trả lời câu hỏi. Thay vì là những cái tập trước, Dustin sẽ dẫn dắt và khách mời sẽ trả lời câu hỏi. Dustin rất là cảm ơn tất cả mọi người. Đầu tiên là team Dustin on the go, những thành viên kỳ cựu, đó là Richard là creative đã đem đến ý tưởng này. Dustin ban đầu cảm thấy trời ơi, làm cái này kỳ lắm, không ai coi mình hết trơn á, bật lên có mình ông Dustin ai coi. Dustin chịu từ chối hoài, nhưng mà Richard nói là không, nhưng mà nó sẽ là cái tập đặc biệt mà Dustin sẽ trả lời câu hỏi của những người bạn khách mời đã từng tham gia các chương trình của Dustin on the go từ ngày xưa tới bây giờ. Các bạn có hứng thú không? Dustin rất là run bởi vì những cái video ngay sau đây của các khách mời Dustin chưa được coi, Dustin sẽ coi lần đầu tiên ngày hôm nay và sẽ trả lời luôn. Mình có 3 chủ đề để đưa ra cho các khách mời đặt câu hỏi cho mình. 1 là sự trưởng thành, 2 là làm việc online, 3 là một kỷ niệm gì đó mà các anh chị có trong những lần tham gia với Dustin on the go. Và có thêm một câu hỏi tự do, tùy họ có thích hay không, chủ đề gì cũng được. Câu hỏi đầu tiên, chủ đề là về các chương trình mà anh chị đã tham gia cùng Dustin on the go. BB Trần. Thật ra thì ngay từ lần đầu tiên mà xem 3 story là em đã có một cái thắc mắc rồi. Là tại sao anh lại dùng rượu để bắt đầu câu chuyện với mọi người? Có phải là anh muốn dùng men để khui những bí mật trong showbiz không? Khai đi. Ôi, dễ thương quá, thank you, cảm ơn BB Trần. Đối với lại team Dustin on the go, bản thân là những người rất là thích đi bar club, đi uống rượu, đi uống cocktail ở nhiều nơi. Dù mình đi du lịch thành phố nào là mình cũng sẽ tìm cái chỗ, một cái quán mới mọi người đang thích, mình đến đó mình thưởng thức và mình học. Từ cái sở thích đó, Dustin với lại Richard nghĩ đến cái việc là phải làm chương trình của mình cái gì có liên quan đến mixology, có nghĩa là nghệ thuật pha chế đi. Thế là Bar Stories ra đời dựa trên cái nền tảng là tụi mình yêu thích những cái không gian mà để đi chill cùng với là những cái món thức uống cocktail pha chế, để giới thiệu những cái địa điểm mới đẹp đến cho mọi người, để mọi người kiểu có thể đến thưởng thức. Ngoài ra pha chế cũng là một cái điều Dustin nghĩ trước giờ á, mình coi show ở Việt Nam chưa có ai làm, cho nên mình rất là mong muốn có một kênh để mà mọi người có thể pha chế tại nhà, học theo những cái mà tụi mình chia sẻ. Chứ chẳng có gì gọi là dùng men để mà khui bí mật trong showbiz, nghe cái cũng hơi căng đó. Khách mời họ đến khi mà họ thấy cái món nước đó rất là hấp dẫn, cái không gian này rất là dễ thương, cái buổi trò chuyện này trong nó rất là ấm cúng, thì họ sẽ tự động có những cái chia sẻ mà nhiều khi họ không có dịp được nói ở những nơi khác, không có ai để kể. Nhưng tụi mình hoàn toàn để cho cái điều đó là tự nhiên. Mọi người thấy là nhiều câu chuyện showbiz được chia sẻ ở đây thì tụi mình thấy rất là tự hào, bởi vì mọi người tin tưởng Bar Stories và Dustin on the go đến đây để trò chuyện tất cả những cái điều mà nhiều khi họ không có dịp để chia sẻ ở những nơi khác. Còn một câu hỏi nữa, em có thể đoán được câu trả lời, nhưng mà em vẫn thích hỏi. Đó là lúc mà còn nhỏ đó, anh đã từng sử dụng son phấn hay là lén mặc áo đầm của các chị các mẹ chưa? Mặt xéo sắc dễ sợ luôn á BB. Mỗi lần em đặt câu hỏi là anh kiểu anh nao đúng con tim bé nhỏ của anh, kiểu đập liên hồi luôn, anh sợ em luôn á. Mặc dù em nói là em cũng biết trước câu hỏi này sẽ có câu trả lời gì rồi đúng không, nhưng em vẫn hỏi, có nghĩa là em muốn gì?
Tức là em muốn giặt áo cho người xem lưng đúng không? Em muốn cho mọi người biết tụi mình là những người như thế nào đúng không? Ừ thì đúng rồi, hồi xưa á, anh đã từng lấy giày cao gót. Ở nhà thì có rất là nhiều dì, mẹ và bà, cho nên anh không biết cái đôi đó của ai hết. Nhưng anh xỏ vô, anh lấy một cái voan rèm cửa hay gì đó, anh đội lên làm cô dâu. Anh tưởng tượng anh là cô dâu. Con nghĩ lại còn thấy mắc cười. Lúc đó chắc cỡ 5 tuổi, rồi ngồi lên xe, cái xe Good Kids á, thích làm cô dâu nhưng mà thích lái xe. Được chưa? Hài lòng chưa? Cảm ơn BB Trần, câu hỏi rất là dễ thương. Bất ngờ. Câu hỏi tiếp theo, câu hỏi cá nhân. Cháu Bùi. Hello anh Dustin, và hy vọng rằng là anh tôi vẫn đang giữ sức khỏe thật là tốt nha. Bản thân em thì chỉ mong rằng là dịch qua thật là nhanh, để anh em mình có thể ngồi với nhau này, nói chuyện này và quay những cái video thật là hay ho dành đến cho các bạn khán giả. Hôm nay thì anh Dustin cho Châu được phép hỏi anh 2 câu hỏi bất kỳ. Phải bắt ngay cái cơ hội này. Câu hỏi đầu tiên, nhanh luôn. Câu hỏi đầu tiên, dạo này anh yêu ai ạ? Anh không yêu ai. Anh có yêu không? Anh còn đang yêu không đi? Có thể là yêu ai, có thể là yêu một cái đồ vật, hay là yêu một cái bộ môn mới gì đó. Thì anh Dustin hãy chia sẻ thật là kỹ nha. Châu nghĩ rằng là có rất là nhiều bạn tò mò giống Châu phải không mọi người? Rồi câu hỏi thứ hai, nếu chỉ được chọn một loại cocktail để uống đến cuối đời thì đó sẽ là loại gì? Và tại sao? Và mong rằng là 2 câu hỏi của em sẽ không làm khó anh Dustin, đúng không ạ? Rồi, và bây giờ thì mong rằng là anh cũng như tất cả các bạn khán giả sẽ giữ sức khỏe thật là tốt. Sau đó khi mà hết dịch chúng mình sẽ gặp lại nhau sớm nha. Ok, bye mọi người. Cảm ơn Châu Bùi. Châu rất là dễ thương mọi người ơi. Team của Châu Bùi lúc nào cũng sẵn sàng. Khi mà Dustin kiểu hỏi là mọi người ơi có rảnh không, mình làm cái này không, lúc nào mọi người cũng rất là nhiệt tình. Dustin xin cảm ơn mọi người. Hy vọng là trong tương lai mình sẽ được gặp nhau để quay, để làm những cái chương trình gì mới nữa. Ok. Vì Dustin thấy cái năng lượng của Châu Bùi rất là giống với cái năng lượng của mình, tích cực, lúc nào cũng Dustin hiện giờ đang yêu ai? Cũng có thể là người, cũng có thể là một cái bộ môn, đúng không? Mình có người yêu, mọi người có thể là đã biết hoặc là không biết thì cũng không sao. Nhưng mà Dustin đang yêu một người mà khác mình nhưng lại rất hợp với mình. 2 người là 2 mảnh ghép khác nhau. Còn người đó là ai thì đâu có quan trọng đâu, phải không mọi người? Chỉ cần biết là mình yêu một người được gạch đầu dòng ra như thế là được rồi. Yêu một bộ môn nào, một bộ môn mà Dustin không phải là yêu thích nhưng mà mình cảm thấy mình tự tin để mà mình làm nó hơn, đó là bộ môn nấu ăn. Hồi trước giờ chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ mua kiểu nước mắm với lại bột nêm này nọ, rồi hành lá cắt ra xong rồi bỏ vô ngăn đá trữ. Chưa bao giờ. Vậy mà bây giờ mình nghĩ chứ lúc nào trong bếp cũng phải có đủ thứ, từ Âu tới Á, để sẵn thích là nấu. Biết đi chợ rồi mọi người. Hồi xưa mình cứ nghĩ là chỉ dành cho những người mà nội trợ như là các bà, các mẹ, các dì thôi. Nhưng mà bây giờ mình chính là các bà, các mẹ, các dì luôn. Mình ở lại nhà là mình làm nội trợ cho chính mình luôn. Đây là một bộ môn được khai sáng bởi cái đợt giãn cách vừa rồi, ai cũng nấu ăn hết. Nếu mà để được chọn một loại cocktail mà uống cho đến hết đời, hoặc là một loại thức uống có cồn, Dustin thích rượu mơ. Rượu mơ là một cái món mà khi mà mình đi ăn ở những cái nhà hàng Nhật á, hay là nhà hàng Hàn Quốc á, người ta hay uống rượu mơ như cái món rượu khai vị, rất là dễ uống, không quá nặng, và ăn được cái trái mơ nè, pha chế được nhiều món rất là ngon luôn, và thơm thơm nữa. Và mình có thể uống bữa trưa, bữa chiều, bữa tối, lúc nào cũng được, uống trong cái ly gì cũng được. Nó rất đa dạng, nó rất là dễ thích nghi với mọi đồ ăn. Cho nên mình thấy rượu mơ là cái thứ mà nếu chỉ được một mình nó suốt đời thì mình uống cái này. Ngon. Cảm ơn Châu. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi này đến từ chị Cano. Chủ đề là sự trưởng thành. Ôi trời ơi, chị Cano. Nói về sự trưởng thành á, thì em không biết Dustin trưởng thành hay chưa. Nhưng mà nếu Dustin trưởng thành rồi á, thì em đưa cái tờ giấy này, anh có chấp nhận hay không? Trời ơi. Sao? Trả lời đi. Dám không?
Rồi vậy câu hỏi là vậy rồi tôi trả lời chấp nhận không thì chấp nhận. Chơi. Rồi bây giờ làm sao? Giờ mình chơi hả? Mình chơi Squid Game hả? Trời ơi, một cái cơn bão Squid Game. Bộ phim này thì Tiên cũng không coi hết, Tiên chỉ coi thọt ra thọt vô chút rồi có cái kết biết là nhân vật chính đổi cái bộ tóc màu đỏ vậy thôi. Nhưng mà nếu mà mình không hiểu cái ý nghĩa rồi sao giờ? Hay là em ngụ ý là với cái tấm card đó mình chơi cái gì với lại em hả Cano? Chơi cái gì? Em muốn anh chơi cái gì với em? Đó, anh hỏi ngược lại em đó. Em trả lời đi. Anh chơi luôn. Rồi bây giờ tới câu hỏi số 2 là hỏi gì cũng được phải không? Thôi vậy em nhờ Dustin với các bạn á, tư vấn giùm em đi. Em cần coi một bộ phim mà buồn ơi là buồn. Buồn lên bờ xuống ruộng, buồn đứt ruột đứt gan, buồn lê buồn lết. Buồn mà cả ngày nằm khóc thôi chứ không làm gì được. Đó, vậy mới vừa cái nư em. Có bộ phim nào không chỉ em với? Có. Chị Cano hay là mọi người có thể xem để mà coi là khóc từ trên xuống dưới mà từ sáng qua đêm. Đó là Pose, cái series trên Netflix. Coi hết 3 season luôn, từ đầu tới cuối giùm cho tôi. Nó là một phim mà tái hiện lại lịch sử của New York năm 1987. Từ cái lúc đó là có cái đại dịch AIDS ăn mòn vào trong cái cộng đồng những người da màu LGBT, đặc biệt là những người drag queens. Và từ đó cũng là cái xuất phát điểm của cái văn hóa ballroom của những người ở cộng đồng LGBT da màu. Khóc, nhất là cái mùa 2 với mùa 3, tập nào cũng khóc mà ta nói mệt mỏi luôn. Nhất là tập cuối của mùa 3 là cái tập cuối cùng kết thúc finale. Nấc lên luôn mọi người, nấc lên luôn Cano. Anh nghĩ Cano nên coi nha, nó rất là phù hợp. Anh nghĩ là em sẽ thích. Và chuẩn bị là mất mấy lít nước mắt. Câu hỏi tiếp theo, chị Cano câu hỏi chủ đề cá nhân. Sao tự nhiên sợ quá, bỗng nhiên tự nhiên có cảm giác không biết mình đối diện được những câu hỏi của chị Cano không mà. Nãy giờ giỡn đủ rồi, bây giờ nghiêm túc nè. Em muốn hỏi Dustin là anh có muốn làm đám cưới không? Nếu mà anh muốn làm á thì khi nào anh tổ chức? Có mời em không? Thì báo trước cho em biết, em để dành tiền giống gì hết trơn á. Wow, câu hỏi này căng nha. Thực ra là để chia sẻ, Dustin là một người có khái niệm là mọi thứ hình thức mà mình tạo ra, những cái lễ nghĩa, nghi thức là một phần thôi, nhưng cái quan trọng bên trong á, mình có thật sự cần thiết phải làm cái điều đó hay không? Một tình yêu có phải chứng minh bằng một cái đám cưới hay không? Thì mình luôn đặt những cái câu hỏi vớ vẩn trong đầu mình như thế. Cho nên là mình chưa bao giờ nghĩ là cái ngày đó ra sao. Thứ nhất, thứ hai là tại vì ở đây là Việt Nam. Nếu mà mình là một người đồng tính, mình chưa bao giờ nghĩ đến việc là không biết mình sẽ đối diện với chuyện đó như thế nào đối với gia đình. Như mọi người thấy là Dustin cũng đã chia sẻ rất nhiều lần vậy. Nhưng mà cái chuyện đó nó không thay đổi được. Cho nên là mình cũng đang ở cái giai đoạn là mình cảm thấy ok, đám cưới là một cái điều gì đó nó rất bình thường với tất cả mọi người, giấc mơ của mọi người. Nhưng mình luôn có một cái nỗi sợ. Mình sợ một ngày nào đó mình sẽ không được chấp nhận. Chưa dám mơ tới. Nhưng mà nếu có thì sẽ mời Lê Nhân, chị Cano. Nhưng mà em phải xuất hiện như là chị Cano nha. Em phải lồng lộn. Đám cưới trong mơ không biết là bao giờ. Thì thôi cứ mơ. Câu hỏi tiếp theo, Suboy. Sự trưởng thành. Suboy là sẽ chọn chủ đề này liền luôn đó. Một câu hỏi là về sự trưởng thành ha. Thí dụ như Su, bây giờ cái mối quan tâm của Su nó rất là khác. Và đặc biệt là mình có con nữa thì mình suy nghĩ về cái tương lai của cái đứa nhỏ. Và hơn nữa là cái nhiệm vụ của mình là cha mẹ là làm cái gì, và việc chăm sóc mình như thế nào. Chứ còn cái suy nghĩ mà về danh tiếng hay là giống như là cái hình ảnh của mình sau đó thì nó cũng đã dần bớt rồi. Và mình cũng không cần phải thét gào lên để mà người ta hiểu mình hay là cái gì hết, mà ngược lại là mình cố gắng để hiểu được những cái người khác. Thì đối với Dustin thì như thế nào? Thí dụ như anh đang quan tâm về vấn đề gì, hay là có cái thay đổi gì đó mà nó rất là khác biệt giữa anh bây giờ và hồi 20 tuổi? Hot Mama Suboy. Suboy là một trong những người nghệ sĩ, một trong những người bạn luôn. Tuy xa mà gần đối với Dustin là vậy. Lúc nào cũng không phải là gặp nhau đi uống hay là đi ăn nhiều như là người ta nói là bạn bè, nhưng trong lòng mình lúc nào mình cũng có một kết nối rất là chặt chẽ với Suboy, và cả team của mình cũng vậy.
Cho đó là tại sao mà mọi người thấy Dustin on the Go hân hạnh để mà mời Suboi trong rất là nhiều dự án, trong nhiều chương trình. Karaoke with Dustin là đầu tiên, rồi Bar Story, Sống Phải Chất Lượng, Sneak Show gần đây, và trong tương lai sẽ còn nhiều nữa. Đó là tại sao mà tụi mình được thấy nhau từ những cái lúc mà chưa trưởng thành, qua những giai đoạn cuộc đời, qua những cái thăng trầm, rồi tới lúc mà Suboi đã trưởng thành, có con, mình cũng đã trưởng thành. Nó là một cái giai đoạn đủ dài để tụi mình hiểu được là tụi mình có những cái mặt như thế này. Dustin đồng ý với Su là đến giai đoạn từ 30 trở đi, tự nhiên mình không còn nghĩ đến chuyện trưởng thành là phải có công danh sự nghiệp, hay là sẽ mua được bao nhiêu căn nhà, bao nhiêu chiếc xe. Hồi đó chưa bao giờ nghĩ, nhưng mà qua 30 rồi mình càng khẳng định điều đó hơn. Trong đầu của mình á, mình sẽ giống như anh chàng Keanu Reeves. Không biết tại sao mình thích cái hình ảnh của một người nghệ sĩ nổi tiếng. Mọi người nghĩ là anh ấy sẽ có rất nhiều tiền, nhưng anh ấy lại chọn cách sống bình dị nhất. Và mình thấy đôi mắt anh ấy hoàn toàn hạnh phúc trong những cái tấm hình paparazzi chụp anh ấy đi tàu điện ngầm, mặc đồ rất là bình dị. Thì mình thấy đó chính là cái lúc mà người ta đã ruồng bỏ hết mọi thứ hào nhoáng không cần thiết, bởi vì nó không làm phiền được người ta. Đó là lúc mà người ta trưởng thành. Chúng ta không bị bận tâm bởi những cái vật chất hay những cái danh hiệu. Đó là lúc chúng ta trưởng thành. Thì Dustin cũng mong muốn là khi mà mình dám nói là mình trưởng thành thì mình sẽ không còn phụ thuộc vào vật chất quá nhiều nữa. Không biết là khi nào, nhưng khi đó nếu mà chúng ta gặp nhau vẫn là những người bạn á, thì mình nghĩ là sẽ còn có nhiều thứ để nói chuyện lắm á, cùng đồng hành với lại Suboi. Và chúc cho Suboi có thêm nhiều sản phẩm âm nhạc nữa nha. Mình rất là hâm mộ và thích nhạc của Su. Đó là tại sao bài nào của Su mình cũng thuộc. Nhìn giống như là fan cuồng luôn á. I love you. Tiếp theo, Suboi, câu hỏi chủ đề sex. Hello, và đây là một câu hỏi cho anh Dustin và bạn trai. Một câu hỏi about sex. Gần đây á, thì cái ngành porn ở trên thế giới đã có porn cho phụ nữ. Có nghĩa là tập trung vô những cái khoái cảm mà phụ nữ thích, chứ không phải là làm objectify cho một cái tên bệnh hoạn nào đó mà suy tưởng dọa. Thì mình thấy những cái công ty sản xuất những cái video này cũng rất là feminist. Như mình đã nói thì feminist là lắng nghe cái ý thích của phụ nữ hơn. Thường là trong những cái video này tôi có coi rồi má, thì người ta hỏi là em thích cái gì, and I'm like, cái này chồng tôi làm cho tôi hết rồi. Let's say có những cái định kiến mà những cái trang bậy bạ mà lúc trước người ta hay phát thảo ra, mình cảm thấy là thế giới đang thay đổi một tí thôi nha, chứ không phải là but anyway, so đó là một tín hiệu đáng mừng. But then for LGBT community thì mình có một cái thắc mắc thôi là gay porn, lesbian porn, whatever, thì những cái này nó đã thay đổi như thế nào, và đặc biệt thí dụ như là những cái định kiến đi, và đã có những cái trang mà của LGBT people make for LGBT people, and coi ở đâu má. Oh my god. Oh my god. Wow. Khi mà mình nghĩ đến Suboi là mình nghĩ đến suy nghĩ đột phá, những cái hành động đột phá, những sản phẩm đột phá. Đối với mình là vậy, cho nên là câu hỏi của Suboi cũng đột phá luôn. Quá dữ. Cái ngành porn, phim khiêu dâm, porn industry trong LGBT nó đã thay đổi như thế nào, coi ở đâu. Alright. Mình không đại diện được cho LGBT, mình chỉ có đại diện được cho gay thôi. Phim thì má cứ lên search porn gay 2 chữ lên Google là có liền má. Và nếu mà nói là để cách coi những cái này thì mình sẽ có những cái trang mà nó nổi cộm như giờ, như là OnlyFans, là một cái nơi mà mạng xã hội dành cho người lớn. Bạn có thể bỏ tiền ra để đăng ký subscription, một cái chi phí mà người ta đưa ra. Bạn chỉ cần lên Google search OnlyFans, rồi bạn muốn tìm là gay hay là lesbian hay là bisexual là nó ra hết, the top bao nhiêu người.
của cái giới đó. Tôi nghĩ là nếu bạn mà không tìm ra thì tôi có thể gửi link cho bạn sau, ok? LGBT hay là người dị tính, heterosexual, cái ngành porn nó rất là đa dạng. Cái đó là một trong những cái ngành công nghiệp mà kiếm ra được nhiều tiền nhất, đang phát triển rất dữ dội. Tại vì sao? Nhu cầu của con người lúc nào cũng có, đó là một trong những nhu cầu cơ bản của loài người, động vật in general. For sex, chúng ta hungry for sex, chúng ta đói, khát, uống, ăn, have sex, chúng ta quan hệ tình dục. Thì mình nghĩ đó là một trong những câu hỏi mà nó vô cùng chính đáng, bởi vì ở đây ai cũng sợ nói về những điều đó hay là có những cái thắc mắc về cái nhu cầu đó. Nếu mà chúng ta không biết thì chúng ta hay làm lén. Con mình thấy mình lén rồi con mình nó cũng lén mình. Thấy cái điều đó nó không có đúng, nó không có healthy and balance, mọi người hiểu không? Cho nên là mình rất là appreciate, mình rất là cảm ơn câu hỏi của Suboy. Suboy nếu mà không biết cái phim gì có thể hỏi tôi sẽ gửi link cho bà, ok? Rồi tôi sẽ educate được luôn nếu bà thích coi gay porn. That's the answer. Love you Suboy. Chết rồi, câu hỏi xuất sắc quá, không đỡ nổi mọi người. Câu hỏi tiếp theo là của chị Mia Nguyễn. Câu hỏi thứ nhất đó là Dustin có từng mơ ước về một điều gì đó hay không? Lý do tại sao cho đến thời điểm hiện tại em vẫn chưa hoàn thành được điều ước đó? Chị Mia Nguyễn, lúc nào mình cũng nhìn chị Mia như là một cái động lực để mà mình cố gắng. Bởi vì khi mà mình làm cái tập Báo Stories của chị Mia Nguyễn với lại Linh Ly, đó là lúc mà mình đã cảm thấy tự tin hơn khi mà trong một khung hình xuất hiện 3 nhân vật đều đến từ cộng đồng LGBTIQ+. Điều đó là điều mà trước đây mọi người không nghĩ đâu. Trước khi mà mình come out ở trên VTV, mình không nghĩ là nếu mình come out, cơ hội xuất hiện ở trên các phương tiện truyền thông của mình nó sẽ bị như thế nào, nó có bị sụt giảm và mình sẽ không được xuất hiện, không được làm này làm kia không. Mình có những nỗi sợ bị cấm. Và khi mà mình thấy chị và Linh Ly và làm cái tập đó thì mình có thêm động lực rất là nhiều. Mình xem họ như là những thần tượng. Về ước mơ thì em muốn là mình sẽ thay đổi công việc. Em không nghĩ là em là một người thích gắn bó với một công việc lâu quá 10 năm. Em thích trải nghiệm ở những cái lĩnh vực mới để mà mình được học những cái kỹ năng mới. Nếu mà mình làm cái việc này thì mình chưa có cơ hội chẳng hạn. Sau này Dustin đang rất là muốn có những cái cơ hội để làm việc cho những tổ chức phi chính phủ. Mơ ước của em là có một công việc mà không cần phải quan tâm đến chuyện trả lương hay không, phải trả lương bao nhiêu. Vậy mình chỉ cần được biết mình làm vì sự tự nguyện của mình để giúp đỡ cho những người nào đang gặp khó khăn, dù họ là ai nha. Em không hiểu tại sao nhưng mà đến lúc này 33 tuổi em vẫn là một người không thích khi khoe chuyện là mình kiếm được bao nhiêu tiền, hay là không có thích nói về những câu chuyện về những con số. Em cũng rất là sợ nghe những điều đó. Em cảm thấy cái việc đi làm và năm nay lương được tăng so với năm ngoái không có ý nghĩa nhiều bằng cái việc là em không cần ai trả lương cho em mà em vẫn có thể làm được những điều có ý nghĩa. Nếu mà có một công việc nào như vậy để nuôi mình đủ sống và mình sẽ cống hiến thì em ước mơ rồi đó. Chưa nghĩ ra là cái gì. Nếu mà chị có ý tưởng gì thì chị cũng có thể cho em biết. Em sẽ sẵn sàng tham gia cùng. Vì nếu như mà đó là một cái ý tưởng, một cái dự án để thay đổi được, làm cho mọi thứ, làm cho một cái lợi ích của một cái nhóm nào đó tốt lên. Câu hỏi thứ hai, nếu Dustin được thay đổi một điều gì đó trong cách nuôi dạy từ nhỏ, nó sẽ là điều gì? Em ước gì ba mẹ em có thể hiểu được đa dạng giới. Ước mơ này cũng khó nha. Và mình được chào đón một cách bình thường như là đáng lẽ là mình được. Tất nhiên là gia đình em cũng không có mâu thuẫn gì cả, chỉ là luôn có một bức tường thôi. Em cảm thấy đó là một bức tường không bao giờ phá vỡ được. Cho nên em ước nếu như ba mẹ em đã hiểu biết điều đó nhiều hơn thì có thể cuộc sống của em hoàn toàn sẽ trở thành em sẽ trở thành một con người khác. Nhưng em hiện tại em vẫn rất trân trọng những gì mà ba mẹ đã cho em. Không có gì có thể so sánh được với điều đó hết á. Bởi vì đây chỉ là một câu hỏi nếu thôi. Cho nên em hiện tại cũng hài lòng với những gì em đã được nuôi dạy. Nói đúng ra, thật ra là em cũng không muốn thay đổi bất kể một cái gì hết. Tại vì em đã quá may mắn so với lại nhiều người. Cho nên là em tập nhìn ra là ok, mỗi một người sẽ đều có những cái may mắn
và những cái điều kém may mắn nó bù trừ lại. Thì hãy đi tìm những điều kém may mắn của mình để mà mình biết là mình là một người bình thường như bao người khác và cần nỗ lực, chứ không chỉ sinh ra đã đủ đầy và ngưng, không có phát triển nữa. Thì mình sẽ phải luôn tìm sự cân bằng như vậy. Đó là cái mà em nghĩ. Em cũng không muốn thay đổi được điều gì hết nha. Em nghĩ là em hoàn toàn thoải mái. Câu hỏi tiếp theo, Wowy. Hello Dustin, Dustin có khỏe không? Đang Khỏe. làm gì đó? Đang ngồi nghe Wowy đây. Tính tới thời điểm này thì Wowy đã làm việc với Dustin qua 4 lần, phải không? Một lần mình là làm cái Dustin on the go nè. Lần thứ hai là Dustin quay phóng sự hậu trường lúc mà Wowy quay video clip nè. Thứ ba là Dustin với Wowy làm việc với nhau tại Bar Story nè. Lần thứ tư là Dustin chỉ cho Wowy cách thắt cái bow tie nè. Thì Wowy có một câu hỏi là trong cái tập Dustin Bar Story á, Wowy nhớ là sau khi Wowy dính chưởng mấy cái ly nước thánh á, thì cái câu chuyện sau đó đó là Wowy không có nhớ gì hết trơn á, là dính chưởng nước thánh xong á, thế là đi ra mình đứng nói chuyện, sau đó đi vô là Quy sập luôn. Quy về coi lại clip á, thì thấy á, là Quy biểu diễn hát live rồi đi tới đi lui, rồi Dustin đỡ cho Wowy khỏi té, phải không? Rồi có cái hình Wowy nằm dài ở trên cái ghế, nhưng mà thật sự là Quy không có nhớ được là sau đêm đó là cái chuyện gì diễn ra. Không biết Dustin có nhớ không? Dustin có thể kể cho Quy nghe được không? Cái đó là câu hỏi thứ nhất. Cảm ơn Wowy rất là nhiều. Câu hỏi thứ nhất là về cái kỷ niệm mà hôm đó quay Bar Stories. Wowy như mọi người thấy không còn tỉnh nữa. Từ cái lúc chơi cái trò chơi thà chết còn hơn với lại Yanbi. Trời ơi, Yanbi thoát chết. Có nghĩa là Wowy lạnh hết, Tin cũng lạnh, nhưng mà Tin còn đủ tỉnh táo và Wowy thì Wowy ơi, cái lúc đó Wowy đã được Dustin với lại hai bạn nữa gì đó dìu, trong đó có Yanbi dìu đi xuống cầu thang, nó đi quơ đi vô nhà vệ sinh. Yanbi hay là một người bạn của Wowy á vô check thì Wowy ói đầy cái bồn rửa tay của cái chỗ lobby của khách sạn New World ở trong nhà tắm, và người ta vô người ta dọn, người ta kêu là nghẹt luôn. Lúc đó mình cũng muối mặt lắm chứ, nhưng mà mình nghĩ là thôi bây giờ vậy nè, còn một cái quan trọng là cái bài hát mà bây giờ xỉn làm sao. Mày lấy cái mắt kính đó là của cái bạn photographer của Bar Story, bạn đưa cho Wowy mượn để đeo vô để quay cái bài đó, để cho nhìn vô cái mắt không có biết là Lan lờ đờ. Đó là một câu chuyện. Câu chuyện thứ hai nữa là vừa đi xuống cầu thang là Wowy vừa chửi thề. Có cái clip đó luôn, có luôn, nhưng tôi chưa post. Chắc không dám post đâu. Có nên post không ta? Chửi cái gì tôi đâu có biết đâu, thì cứ chửi thôi. Trời ơi chửi quá trời, nhưng mà rất là dễ thương. Anh TK xin phép về trước rồi anh ạ. TK bỏ chạy. Đây 10 năm nữa Wowy nhìn lại tại sao lại có cái giây phút này. Thế rồi em cầm kính của bạn photo rồi. Lôi Quy xuống đi xuống cầu thang nha. Đi Quy nắm chặt nó nhanh nha Jimmy. Bây giờ là Talk show gì mà khướt quá. Quy chỉ có bạn Bar Story. Quy không nói được gì. Chỉ có thể đem Quy vô toilet nhà vệ sinh thôi. Hỏi nữa hả? Không biết. Nếu rồi nói nữa hả? Uống tiếp đi anh đi. Hay thôi bây giờ quay xong rồi uống tiếp. Uống tiếp nữa chết mẹ luôn. Ghế đầu. Ghế đây. Ghế đây. Tin, Quy nói với Tin nè. Cái gì? Quay cái gì mà Được cái là nhẹ cho nên là ôm giác thì không có bị nặng gì hết. Tôi chỉ mắc cười đó, một bên là Dustin, một bên là Yanbi, hai đứa giác đi xuống lại đi rất là buồn cười. Lúc hát thì đâu có ai nghĩ là Quy sẽ không thể nào đứng lên được đâu, nhưng mà lúc mà vừa đứng vừa sùm bà chè là tôi đã chết rồi. Nếu mà tôi để cho ông Wowy này mà nằm xuống cái sàn này là bể cái show này.
là tôi sẽ mang tiếng luôn, cho nên là tôi phải cố gắng giữ cho ổng đứng thẳng cho bằng được. Vậy là mọi người thông cảm cho Huawei. Lúc đó là thật sự là Huawei cũng hy hữu là bị thua, và không phải là Huawei quên lời đâu mọi người. Đó là một cái điều mà mình nghĩ là kỷ niệm rất là dễ thương. Tuy nhiên lần sau mình sẽ không để là cho mọi người sẽ bị tan nát như vậy nữa. Có thể là do Huawei chưa ăn cái gì mà tới để mà uống, nó dễ ngấm rượu hơn. Nhưng mà thôi, chúng ta đã có một cái tập rất là dễ thương, không thể nào mà có thể tả được sự biết ơn của Dustin dành cho Huawei, khi mà một trong những người bạn mà cũng tham gia rất là nhiều chương trình của Dustin on the Go, mình cũng sẵn sàng để sát cánh cùng với lại Huawei và team nữa. Nếu như mà mọi người có những kế hoạch gì thì mình cũng sẵn sàng để tham gia cùng với mọi người, nếu tụi mình có thời gian hoặc là tụi mình có khả năng để làm. Câu hỏi tiếp theo. Câu hỏi thứ hai là đây là cái khoảng thời gian khó khăn của tất cả chúng ta, những người mà đang phải chịu cái sức ảnh hưởng nặng nề của Covid, phải không? Thì Huawei không biết là hậu sau Covid, Dustin có cái nguồn năng lượng nào, hay là Dustin có một kế hoạch giúp đỡ những người mà gặp khó khăn. Dustin trả lời cho Huawei giúp nha. Đợt vừa rồi giãn cách là một cái đợt khủng khiếp. Lúc mà mình ngồi quay cái video này thì thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại cuộc sống bình thường mới rồi mọi người. Bây giờ nếu mà nói về những cái điều mà giúp đỡ những người mà gặp khó khăn, Dustin thì cũng quan niệm như thế này. Mình làm về mảng truyền thông và mình có rất là nhiều những cái thông tin mình cần chia sẻ với ai để giúp họ, những cái tổ chức mà có chuyên môn trong việc làm từ thiện, làm những cái việc cho cộng đồng như là Sài Gòn Children, tổ chức phi chính phủ của Anh, và Dustin đã làm việc với họ cũng vài năm. Họ đều có những cái chiến dịch mà để ủng hộ, giúp đỡ, đem đến những cái cơ hội để đến trường cho các trẻ em gặp khó khăn ở Việt Nam, ở thành phố Hồ Chí Minh. Dustin nghĩ là cái tiếng nói của mình nó nằm ở chỗ mình có cái sức mạnh ở chỗ là mình là những người làm trong lĩnh vực truyền thông và giải trí. Bằng cái cách này hay cách khác, Dustin sẽ luôn nhận để hỗ trợ cho các bên cộng đồng để mà đưa tiếng nói, gửi thông tin của mình, làm những cái chiến dịch nó đến với nhiều người hơn. Thì đó là cái mà Dustin luôn làm từ trước đến giờ và bây giờ sẽ càng đẩy mạnh hơn nữa. Nếu như mà tụi mình có đủ cái thời gian là tụi mình sẽ muốn là hỗ trợ về mặt truyền thông lẫn cá nhân, tất cả mọi thứ. Cái việc mà làm những cái dự án cộng đồng này á, mình nghĩ là mình cần phải có chuyên môn, mình cần phải có sự đào tạo, mình phải có kiến thức, kinh nghiệm, chứ không thể mà mình muốn là mình có thể dành ra thời gian để làm những cái việc thiện mà mình không có tổ chức được, mình chưa có kinh nghiệm. Cái Dustin có là mình có những cái mối quan hệ và mình có thể kết nối với nhau để mà giúp cho cái việc của những cái nhà làm những cái hoạt động cộng đồng chuyên nghiệp đó đến được với cái số lượng người giúp đỡ nhiều nhất mà mình có thể làm trung gian để mà mình thông báo tới. Và mong là khi mà họ làm được việc của họ thì họ cũng sẽ đem được sự giúp đỡ của họ một cách thuận lợi nhất đến cho các trẻ em khó khăn. Mình nghĩ là trẻ em là đối tượng mà bị tổn thương nhiều nhất và cũng là đối tượng cần được giúp đỡ nhiều nhất, bởi vì trẻ em là tương lai của chúng ta. Dustin rất là thích để tham gia những hoạt động cũng phải là Sài Gòn Children. Bất kể những cái dự án cộng đồng của các bạn sinh viên, tổ chức mà mình cảm thấy là phù hợp mà mình có kiến thức để mà mình chia sẻ là mình đều tham gia một cách tự nguyện luôn. Nếu mà Huawei có những cái dự án mà về cộng đồng để giúp đỡ cho những người gặp hoàn cảnh khó khăn sau khi mà kết thúc giãn cách đó, thì count me in. Hãy gọi Dustin sẵn sàng để có thể giúp hết mình bằng cách này hoặc là cách khác. Cảm ơn Huawei vì đã là một người bạn và luôn hỗ trợ sát cánh bên nhau những cái lúc mà khó khăn lẫn những cái lúc mà vui vẻ, hạnh phúc. Câu hỏi của chị Thùy Minh. Câu hỏi thứ nhất liên quan đến sự trưởng thành, đấy là Dustin có được coi là dậy thì thành công không? Và nếu được thay đổi nơi trốn để mình trưởng thành, có một thành phố trong mơ thì đấy là gì? Cảm ơn chị Thùy Minh. Chị Thùy Minh cũng là một trong những người đồng nghiệp mà mình rất quý mến. Mình hiểu được đằng sau cái người phụ nữ này có rất là nhiều mâu thuẫn nữa. Nhưng mình cũng thấy thương. Lúc nào chị cũng nhớ tới mình giống như là một đứa em. Em rất là cảm ơn chị vì điều đó. Còn câu hỏi của chị về sự trưởng thành, đối với chị sự trưởng thành là dậy thì thành công chưa hả?
Đối với lại Justin thì Justin tự nhận là mình chị thì quá thành công rồi. Mấy nói cảm ơn trời, mình chị thì thành công. Chỉ có điều là vẻ ngoài thì vậy thì nhanh hơn mọi người, nhưng mà bên trong tâm hồn thì vậy thì hơi muộn một chút. Mãi đến 30 tuổi em mới nhận ra mục đích của mình. Em thấy xung quanh em toàn là những người thành công trẻ, và em cảm thấy wow, mọi người đi nhanh quá, mình thì lẹ đẹt. Cho nên là em nghĩ là đó, về vẻ ngoài thì em vậy thì hơi sớm hơn so với các bạn. Còn nếu như mà để lựa chọn một cái thành phố mình muốn được sinh ra, em ước gì mình được sinh ra ở Amsterdam. Oh my god, Amsterdam là một cái thành phố mà em rất thích. Em được đến một lần với người yêu và em mê. Mọi người cũng hiểu tại sao rồi đúng không? Đó là thiên đường của nơi mà chúng ta có thể chill. Ngoài ra nó là một thành phố cởi mở. Người dân Amsterdam cũng rất cởi mở, họ không kỳ thị. Hơn nữa là đối với khách du lịch mà châu Á, tại vì trong mình thì có thể sẽ nhìn giống Trung Quốc nè, và mình gặp nhiều khó khăn nếu mà mình đi du lịch một số nơi nếu như mà mình là người châu Á da vàng. Ở Amsterdam mình cảm thấy rất an toàn. Em cảm thấy là thành phố đó mọi người thơm phức, mọi người đều trí thức, mọi người trông đều rất là nhã nhặn và rất là thân thiện, và đặc biệt rất là thơm. Em thích được sinh ra trong một cái nơi mà đi đâu mọi người cũng thơm, và thơm cái mùi rất là đắt tiền, mà em không hiểu tại sao nó lại có những cái mùi thơm nước hoa mà nó khác với những cái nước hoa kiểu Ý lắm. Em không thể nghe được những mùi nước hoa kiểu Ý nồng nặc và nó sộc vào mũi. Họ thơm theo kiểu nó dễ chịu, nó hoa cỏ, nó thảo mộc lắm. Cho nên em ước được sống và lớn lên, được đẻ ra ở thành phố Amsterdam. Mơ ước. Cảm ơn chị rất là nhiều. Hy vọng là em sẽ được đứng chân sân khấu với chị một lần nữa. Tại vì em thích chặt chém chị trên sân khấu. Chị Thùy Minh là một trong những người mà cởi mở, mà mình cảm thấy là việc với chị mình cảm thấy giống như là chị có thể cho mình cảm giác là tao với mày là bạn. Đó. Và chị rất là nhún nhường, với tư cách là một người đồng nghiệp, một người đi trước, rất là nhún nhường. Vẫn trong thế giới ảo diệu của cái filter này thì mình xin hỏi câu thứ hai, đấy là có một cái điều gì mà Dustin ước là mình đã bắt đầu sớm hơn 5 năm trước thay vì cái thời điểm mà mình bắt đầu hay không? Lúc mà nhờ chị thì mình đặt câu hỏi thì chị nói thôi chứ chị không có make up, tóc tai chị đi ghê lắm, chị dùng filter được không? Ok luôn chị. Filter rất ảo diệu mọi người, cứ tưởng như chị đang ở Lan Quế Phường á. 5 năm là một cái khoảng thời gian đủ để người ta thay đổi cá tính, tính cách. Em nghĩ là em ước gì em có thể bắt đầu làm kênh Dustin on the Go sớm hơn nữa. Sớm hơn là cái thời điểm mà tụi em bắt đầu ngay lúc đó thì tụi em có nhiều cái trải nghiệm, có nhiều câu chuyện để kể. Và nếu mà ước được sớm hơn 5 năm thì có nghĩa là bây giờ tụi em đã có cả 10 năm, một cái cột mốc vô cùng đẹp. Đối với lại một cái team của tụi em làm nội dung, sáng tạo nội dung, đối với em, bản thân là một người host, trời ơi, nghe con số 10 năm là mình thấy là có thành tựu rồi, lên giá được rồi. Đùa thôi. Em thấy em là được làm mình khi mà mình làm sáng tạo nội dung, được làm host, được làm sản xuất. Em tìm được chân lý khi mà em làm những công việc này là bởi vì em không phải kiếm tiền, mà mình phải làm những cái điều mà phải nói những lời mà người khác muốn mình nói, trả tiền cho mình. Em thích có cơ hội để được nói những điều mà mình nghĩ, nhưng không phải lúc nào mình cũng có điều kiện để làm điều đó. Thì cái kênh YouTube này là một cái điều kiện để mà tụi em nói lên những khát khao của tụi em á, thì ước gì là mình biết được sớm hơn để mình làm kênh này sớm hơn. Cảm ơn chị, lúc nào cũng sâu sắc. Một câu hỏi sâu sắc, sâu quá. Khi họ trả lời xong là mình phải động lại vài phút để suy nghĩ luôn á. Đúng là chị Thùy Minh mà. Em đùa thôi, em cảm ơn chị rất là nhiều. Câu hỏi tiếp theo, đây là câu hỏi cuối cùng, đến từ ông ngoại của Dustin. Như mọi người cũng đã biết, ông ngoại đã từng tham gia trong một cái video sneak show ngày Father's Day cùng với lại ba của mình ở trên kênh Dustin on the Go luôn. Mọi người có thể xem lại trên đây. Sự xuất hiện của ông ngoại trong cuộc đời mình là một điều mà mình rất là trân trọng, tại vì ông ngoại là người đã cho mình rất là nhiều kiến thức, cho mình rất là nhiều những cái khát khao, những cái ước mơ, những cái đam mê. Và ông ngoại là người, mọi người sẽ phải xem cái video này mới được đã. Mình chỉ nói như vậy là đủ rồi. Tôi
luật sư Bùi Thị Như. Năm 2018, có cái người thanh niên khoảng 30 tuổi vốn liếng mang theo là cái bằng cử nhân quản trị nhà hàng khách sạn Đại học Mỹ, bằng quán quân VG MTV Việt Nam và cái số tiền vốn 50 triệu đến văn phòng luật sư yêu cầu đăng ký kinh doanh doanh nghiệp, thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dustin on the Go, hoạt động ngành nghề truyền thông, sản xuất phim video, quảng cáo và tổ chức sự kiện. Đến năm 2020, tôi thấy cái kênh Dustin on the Go trên sóng YouTube được trao thưởng nút bạc. Điều này thể hiện cái bước đầu thành đạt của doanh nghiệp Dustin on the Go. Và hôm nay có dịp gặp là Dustin, tôi có câu hỏi mà từ lâu tôi có muốn hỏi mà chưa có dịp gặp Dustin, thì hôm nay đề nghị Dustin cho biết là cái tên doanh nghiệp, cái cụm từ Dustin on the Go nó có ý nghĩa gì và nó có mục đích gì khi sử dụng nó để mà làm cái tên doanh nghiệp. Để giới thiệu với mọi người thì ông ngoại mình như đi giới thiệu là người mà mình hâm mộ, là bởi vì ông ngoại đem cho mình những cái kiến thức, cho ánh sáng của cuộc đời á. Hồi nhỏ là ông ngoại dẫn đi cắt tóc nha, thích ông ngoại dẫn đi cắt tóc thôi, tại vì chỗ cắt tóc của ông ngoại á có máy lạnh. Thích ông ngoại là dẫn đi siêu thị, kêu mình thích là mua cái gì ông ngoại mua, thích ăn mì gói Hàn Quốc là ông ngoại mua. Ngoại rất là chiều. Đồ của ông ngoại mặc thời trang ha, quần áo, giày, dép, dây nịt, cà vạt, túi xách, vớ. Ông ngoại cho đồng hồ, ông ngoại thải ra cho mình là mình mặc, mình mang đồ của ông ngoại. So ông ngoại là một người mà thần tượng của mình. Cho nên mọi sản phẩm mà của Dustin on the Go nó luôn có cái dấu ấn của ông ngoại trong đó. Thì đây là một cái dịp mà mình muốn cảm ơn ông ngoại vì đã thành lập công ty Dustin on the Go để mà mình có cái nền tảng để mà mình chia sẻ những cái trải nghiệm của mình đến với khán giả. On the Go đối với lại con là luôn luôn trên một cái hành trình, luôn luôn chuyển động, luôn luôn tiến về phía trước. Nó giống như tính cách của con là một người không thích ngồi một chỗ. Con rất là thích đi đây đi đó, đi khám phá và làm việc cùng lúc. Có nghĩa là công việc phải luôn luôn chuyển động. Đó là tại sao mà con bắt đầu với cái series mà lái xe, rồi sau này là con thích đi quay ở ngoài đường, thích đi phỏng vấn mọi người. Con nghĩ là những cái công việc đó nó luôn luôn có một cái sự chuyển động nhất định, in action. Và con cũng mong muốn cái kênh của mình hay là cái công ty này nó luôn luôn như vậy, nó cũng sẽ luôn luôn tiến về phía trước, có thể được cải tiến và không bao giờ dừng lại. Và con cảm ơn ông ngoại rất là nhiều vì luôn là người đem đến cho con nhiều kiến thức, cho con được động lực, cho con được cái nền tảng nữa. Rất là nhiều thứ mà con không thể nào mà kể hết được. I love you so much. Và đó là video đặc biệt của Q&A. Dustin rất là cảm ơn tất cả những người anh chị em, bạn bè, đồng nghiệp và tất cả khán giả đã theo dõi. Cảm ơn ông ngoại. Mình rất là cảm động bởi vì trong thời điểm giãn cách vừa rồi, Dustin biết ai cũng có những cái thay đổi về mặt tinh thần. Có những người trầm cảm hơn, trong đó có Dustin. Nếu mà nói nhẹ, mình nói là mình cảm thấy mình trầm tính hơn và người khác cũng đánh giá mình như vậy. Mình tin là có rất nhiều người ngoài kia cũng như thế. Đây là cái cơ hội rất là quý để mà mình có thể có giao tiếp được với mọi người. Và mình cũng cảm ơn Richard đã đem đến cái ý tưởng này. Nếu mà không có Richard, mình sẽ không bao giờ nghĩ mình làm một cái video như thế này. Mình cũng mong mình truyền được cái năng lượng tích cực, cái sự ấm áp, hy vọng đến với những ai đang xem video. Phía trước chúng ta là giãn cách đã kết thúc, bình thường mới, rồi sau đó là chúng ta trở lại một cái sự ồn ào náo nhiệt của cuộc sống. Có thể có nhiều người trong chúng ta chưa sẵn sàng để quay lại cái guồng máy cách đây 4 tháng. Vậy thì mọi người cũng đừng lo lắng, Dustin cũng là một trong những người đó. Tụi mình sẽ cùng nhau để làm được. Cái nghĩ rằng là cái dịp vừa rồi để chúng ta vá lại lá phổi của trái đất. Có thể mình đã làm được rất là nhiều điều tốt đẹp cho trái đất này chỉ bằng việc mình bị nhốt ở nhà nhiều tháng qua. Đó là một cách nghĩ tích cực. Và hy vọng là thời gian sắp tới, team Dustin on the Go sẽ được
có cơ hội để làm thêm nhiều những cái video, nhiều chương trình mà mọi người yêu mến, lẫn những chương trình mới. Team của mình rất là mong mọi người sẽ luôn ủng hộ Dustin on the Go và cảm ơn tình cảm của mọi người, và hẹn mọi người trong những tập Q&A tiếp theo. Bye bye. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go.